Liễu xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Dương Liễu Handmade. Video này Liễu sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu chậu treo hoa liễu. Mình có phối kiểu lá và hoa trên cùng một chậu treo rất là cưng. Thì để hoàn thành cái mẫu chậu treo này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau. Về phần chậu, các bạn sẽ móc cho mình bằng len miêu bò ha, miêu bò mã 41 này các bạn. Về phần lá và hoa thì mình sẽ móc bằng len miêu cô tông mát đen loại 50g, màu xanh mã 25, màu hồng mã 10. Đó là 3 tông màu len để chúng ta hoàn thành được cái chậu treo. Kim móc mình hướng dẫn hôm nay đó là đầu 4/0, tương ứng với kim 2.5mm nha các bạn, 2.5 nha. Rồi chuẩn bị thêm cho mình một ít bông gòn và một cái bìa cứng. Bìa cứng này để mình lót ở phần đáy chậu và bông gòn để mình lót trong phần thân chậu, là chúng ta có thể hoàn thành được cái chậu treo mini xinh xinh này ha. Rồi thì toàn bộ những nguyên liệu Liễu vừa giới thiệu Liễu đều có bán ở shop. Các bạn kích vào bài mô tả, mình để cái link mua hàng ở dưới bài mô tả. Đó, các bạn chọn mua những dụng cụ và nguyên liệu Liễu vừa giới thiệu này để chúng ta học móc cái mẫu chậu treo bé bé xinh xinh này các bạn nha. Rồi chúng ta cùng vào phần bài học với Liễu nào. Đầu tiên chúng ta sẽ học móc phần chậu trước nha. Tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, rồi móc lên 3 mũi móc xích, 1 2 3. Rồi chúng ta sẽ móc vào trong vòng tròn này một mũi kép, 2 3. Rồi chúng ta đã móc đến chân thứ 14, tức là chúng ta móc vào trong vòng tròn này là 14 mũi kép tổng cộng các bạn nha. Chúng ta kết hàng bằng một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi kép này. Đây mình đã xong hàng thứ nhất. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên 3 mũi móc xích. Và ở chân đầu tiên này chúng ta sẽ móc 2 mũi kép vào chung một chân móc và kẹp luôn cái sợi len thừa đi vào trong chân móc. 2 mũi kép vào chung chân móc các bạn ha. Rồi đến chân thứ hai chúng ta cũng móc 2 mũi kép luôn các bạn. Rồi các bạn cứ móc đều là mỗi chân móc là 2 mũi kép như vậy cho đến hết cái vòng tròn này luôn nha. Tổng ở hàng thứ hai chúng ta sẽ có là 28 chân móc các bạn. Rồi cứ móc hết như vậy cho mình đều nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng, chúng ta cũng kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi kép. Rồi kết thúc xong hàng thứ hai là chúng ta đã xong cái phần đáy chậu. Bắt đầu lên tới phần thân chậu, chúng ta sẽ móc lên 3 mũi móc xích và móc vào ngay cái chân đầu tiên này, chúng ta móc mũi nửa mép thôi các bạn. Đây, một mũi kép ở chân đầu tiên. Đó, lưu ý là móc mũi nửa mép thôi các bạn ha. Rồi mũi nửa mép ở chân thứ hai. Đó, các bạn cứ móc đều, mỗi chân móc là một mũi kép, nhưng mà lưu ý là luôn luôn móc mũi nửa mép hết các bạn ha. Đây chúng ta gọi là móc mũi nửa mép sau. Rồi các bạn cứ móc như vậy cho đến hết chân cuối luôn. Đó, tức là tổng hết ở hàng thứ ba chúng ta cũng có là 28 chân móc và cách kết hàng cũng tương tự như vậy luôn các bạn. Xong rồi chúng ta lên tới hàng thứ tư thì các bạn sẽ móc lên 3 mũi móc xích. Rồi ở chân đầu tiên này chúng ta sẽ móc một mũi ngoặt trước. Đó, các bạn sẽ lưu ý là mũi ngoặt chúng ta sẽ đâm kim ở dưới mũi móc các bạn ha. Mũi thứ hai chúng ta sẽ móc mũi kép bình thường. Rồi ở chân thứ ba chúng ta lại móc một mũi ngoặt trước. Rồi đó, đâm kim vào cái mũi kép ở phía bên dưới này các bạn. Đó, móc một mũi ngoặt trước nha. Rồi ở chân tiếp theo thì chúng ta cũng móc tương tự là một mũi kép. Cứ các bạn sẽ móc so le một chân mũi ngoặt trước, một chân mũi kép. Cứ như vậy cho đến hết hàng cho mình luôn nha. Đó. Cái mũi ngoặt trước luôn luôn chúng ta sẽ móc ở dưới mũi móc. Và mũi kép thì chúng ta sẽ móc ở ngay chân móc. Đấy, như vậy đó các bạn.
Đó, cứ so le nhau như vậy cho đến hết hàng luôn nha. Rồi còn lại một chân cuối này các bạn. Một chân cuối này đáng lẽ chúng ta sẽ móc mũi kép, nhưng mà mình sẽ móc mũi ngoặt trước để mình tiếp giáp với 3 mũi móc xích ở chân đầu tiên, cho nó tạo khi nó tạo lại thì nó có độ so le nhau, nó không có bị hở ở cái điểm cuối cùng tiếp xúc đó các bạn. Nếu các bạn móc mũi kép vào đó, khi mà mình kết hàng nó sẽ có cái điểm hở đó, lưu ý cho mình như vậy ha. Rồi thì ở hàng thứ 5 và hàng thứ 6 các bạn cũng móc tương tự công thức như hàng thứ 4 đó, cũng lên 3 mũi móc xích, và mũi nào ngoặt trước các bạn sẽ móc mũi ngoặt trước, mũi nào mũi kép thường các bạn sẽ móc mũi kép thường đó. Đơn giản như vậy thôi các bạn. Cứ như vậy các bạn móc hết hàng cho mình luôn nha. Một mũi ngoặt trước, một mũi đơn, nó sẽ so le nhau như vậy để tạo nên cái cảm giác của cái chậu nó có cái độ so le nhau các bạn ơi. Đó, như vậy các bạn ha. Rồi chúng ta cứ móc tương tự như vậy cho đến hết hàng, y chang như công thức của hàng thứ 4. Rồi các bạn sẽ móc tổng hàng thứ 5 và hàng thứ 6 cùng chung công thức cho mình. Đó, móc cho đến chân cuối mình kết hàng lại luôn như vậy ha. Rồi thế là mình đã móc tổng xong đến hàng thứ 6 rồi. Đó, đơn giản vậy thôi các bạn. Bắt đầu chúng ta móc lên hàng thứ 7 nha. Móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi ở chân đầu tiên chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Chân thứ hai móc một mũi đơn. Các bạn sẽ móc đều cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn, đều như vậy cho đến hết hàng cho mình luôn. Tổng ở hàng thứ 7 chúng ta sẽ có là 28 mũi đơn cho 28 chân móc nha. Xong rồi chúng ta kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn, là kết thúc xong hàng thứ 7 ha. Rồi bắt đầu chúng ta móc lên mũi móc xích. Các bạn sẽ móc tổng cho mình là 85 mũi móc xích nha. Đó, 85 mũi móc xích để cho cái sợi dây nó đạt chiều dài tối đa khi mình treo phần thân chậu. Rồi chúng ta sẽ móc bẹp cái chậu lại, chia đôi, và chúng ta sẽ chỉnh cái sợi dây nó nằm ở giữa này các bạn. Đó, khi sợi dây nó nằm ở giữa rồi thì các bạn sẽ móc một mũi đơn vào đây. Đó, để chúng ta tạo một cái điểm tiếp nối từ ở bên này qua bên kia. Xong rồi chúng ta sẽ câu xuống phía dưới để chúng ta móc thêm vài cái chân móc nữa để cho cái sợi dây nó chắc nha. Rồi mình sẽ cắt len ra, rồi mình câu cái sợi dây xuống phía dưới nè. Đó, đẩy cái sợi dây xuống phía dưới lòng chậu và bắt đầu mình sẽ móc một mũi đơn. Đó là sẽ nó giữ được cái sợi dây nó không có bị tuột rồi các bạn. Muốn chắc chắn các bạn sẽ móc thêm cho mình một mũi đơn nữa nha. Đó, một mũi đơn mà chúng ta sẽ móc ngay tại cái chân móc á, để nó có cái điểm tựa, nó giữ cái sợi dây nó không bị tuột khi mình treo cái hoa nó nặng. Đó, thế là mình đã hoàn thành xong cái phần chậu bé bé xinh xinh rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc phần mặt đất ha. Mặt đất các bạn móc màu nâu hoặc màu xanh cũng được. Thì chúng ta sẽ tạo một vòng tròn ma thuật, móc lên 2 mũi móc xích, và trong vòng tròn ma thuật này chúng ta sẽ móc mũi nửa kép ha. Đầu tiên là móc mũi nửa kép đầu tiên, mũi nửa kép thứ hai. Rồi các bạn sẽ móc vào trong vòng tròn này là 14 mũi nửa kép cho mình nha. Đó, các bạn cứ móc tiếp theo như vậy. Đó. Rồi mình đã móc đến mũi nửa kép thứ 14. Chúng ta kết hàng bằng một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn, mũi kép, nửa kép, sorry các bạn. Rồi xong rồi cái phần sợi dây thừa này chúng ta để lại ha, đến hàng thứ hai không cần giấu len. Rồi hàng thứ hai chúng ta sẽ móc lên 2 mũi móc xích. Ở chân đầu tiên chúng ta cũng móc mũi nửa kép. Đó, ở chân thứ hai chúng ta cũng móc mũi nửa kép, và mỗi chân móc là 2 mũi nửa kép hết các bạn nha. Đó, mũi nửa kép hết các bạn, mà chân thứ hai là mỗi chân móc 2 mũi nửa kép. Ở hàng thứ hai mình sẽ có tổng là 28 chân móc. Các bạn cứ móc đều như vậy cho đến hết hàng cho mình nhé. Vẫn chưa lại cái sợi dây đó lại các bạn. Rồi xong đến chân cuối cùng chúng ta kết hàng lại nè. Đó,
Ở phần mặt đất này các bạn sẽ cắt cho mình cái sợi dây có chiều dài là 60 cm để chúng ta sẽ khâu vào trong cái phần thân chậu nha. Đó, đẩy cái sợi lên ra cho mình, chừa cái sợi dây dài này lại là chúng ta đã có một cái phần mặt đất. Mặt đất nó sẽ nhỏ hơn cái phần đáy chậu chút xíu, các bạn bỏ vào nó lọt thủng vào phần thân chậu thì chúng ta mới móc đúng nha. Bây giờ cho nên mình sẽ thiết kế cái phần mặt đất là móc mũi nửa kép. Rồi, các bạn sẽ tạo cho mình một nút thắt. Rồi, móc lên cho mình là 9 mũi móc xích nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Rồi, 9 mũi móc xích này là 9 mũi móc xích cố định. Rồi, khi mà các bạn mà muốn móc ra cái phần cánh hoa thì các bạn sẽ móc thêm cho mình là 4 mũi móc xích nữa. Rồi, đó là chúng ta có tổng cộng là 13 mũi móc xích nha. Rồi, ngoắt cái kim và chúng ta sẽ móc vào chân thứ đây, thứ nhất nè, thứ hai, thứ ba, móc vào chân thứ tư nha. Cái chỗ mà lúc nãy mà chúng ta lên 9 mũi móc xích á, các bạn sẽ đâm vào cái chỗ mũi móc xích đó để chúng ta móc một mũi kép. Rồi, móc xong một mũi kép rồi, các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Một mũi móc xích xong, chúng ta sẽ quay phần kim lại này. Ở đây nó có hai sợi len nó đang cộm lên như thế này thì các bạn sẽ cho kim vào hai sợi len luôn ha. Cho kim vào hai sợi len này rồi thì các bạn sẽ móc qua một mũi trượt. Đây. Đó, móc qua một mũi trượt như vậy luôn. Xong rồi các bạn sẽ móc lên cho mình là 1 xích, 2 xích, 3 xích. 3 mũi móc xích xong thì các bạn sẽ móc vào tại cái trong móc đó luôn. Móc cho mình một mũi trượt là mình đã xong một cái cánh hoa thứ nhất. Mình móc tiếp tới cánh hoa thứ hai nha. Móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, 3 xích. Xong 3 mũi móc xích rồi thì các bạn móc vào đây một mũi kép cũng tại cái chân móc đó luôn các bạn ha. Móc vào đây một mũi kép. Rồi, chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích. Cũng tương tự như cánh thứ nhất vậy đó các bạn. Các bạn sẽ thấy ở đây nó có cộm lên hai mép len nè. Đó, thì các bạn sẽ móc hai mép len đó vào là cho mình một mũi trượt luôn. Đó, gọi là tạo mũi bông dâu á các bạn nha. Đó, khi tạo mũi bông dâu thì nó sẽ có cái độ nhọn như thế này. Rồi, chúng ta sẽ móc 3 mũi móc xích. Hạ xuống tại cái chân móc đó luôn các bạn. Đây. Móc cho mình một mũi trượt là xong cái cánh thứ hai. Đó, thì các bạn sẽ móc tương tự như vậy cho mình. Đây, cái cánh này các bạn móc tương tự tiếp nha. 1 2 3. Rồi, móc tiếp công thức như vậy. Tương tự cho mình thêm 3 cánh hoa nữa. Rồi, quay lại móc một mũi trượt. Rồi, móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Và hạ xuống tại trong móc này luôn. Móc cho mình một mũi trượt. Là đã xong cánh thứ ba nha. Rồi, tương tự các bạn móc tiếp cho mình thêm 2 cánh nữa. Đó, rồi móc một mũi móc xích nha. Chúng ta quay kim lại móc một mũi trượt. Đó, phần này mình móc nhanh để các bạn sẽ theo dõi ha. 4 cánh rồi. Móc tiếp cho mình một cánh nữa nha. 1 2 3. Rồi, móc một mũi móc xích. Quay lại đây, chúng ta móc một mũi trượt. Rồi, 1 2 3. Xong 3 mũi, chúng ta vào trong cái vòng tròn này, móc một mũi trượt là chúng ta được cái phần hoa, cái bông 5 cánh như thế này nha. Đó. Đó. 5 cánh đều bằng nhau và cùng chung một công thức. Rồi, thì để 5 cánh hoa này mình sửa cái lỗ vòng tròn mã thuật này cho nó khép kín lại nè. Thì
tại cái vị trí kim móc nó đang ở chỗ này nè, kim móc nó đang ở chỗ này, thì các bạn sẽ xoay phần len lại, xoay tới cho mình 2 cánh hoa nữa. Đấy, xoay tới 2 cánh hoa nữa nha. Đây, 2 hoặc 3 tùy các bạn đó. Để chúng ta siết cho cái lỗ tròn này nó nhỏ lại nè. Đó, như mình tay mình móc á, thì mình xoay 2 cánh hoa nha. Xoay 2 cánh hoa lại thì các bạn sẽ móc cho mình một mũi trượt vào đây. Siết chặt lại thì tự nhiên cái lỗ ngay chỗ cái vòng tròn này nó tròn, nó khép kín rồi đó các bạn, nó không còn hở nữa. Đó, thì cái thủ thuật để chúng ta xử lý cái vòng tròn nó bị hở là như vậy đó. Các bạn sẽ kéo siết lại như vậy nha. Rồi, tức là xong một cái tầng hoa thứ nhất đó, nó như vậy đó các bạn. Rồi bắt đầu đến tới tầng hoa thứ hai thì các bạn cũng móc lên cho mình là 13 mũi móc xích nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Đó, xong 13 mũi móc xích rồi thì chúng ta cũng ngoắt cái kim và tính này 1 2 3, chúng ta đâm kim vào chân thứ tư này, móc cho mình một mũi móc kép và lên một mũi móc xích. Rồi quay cái kim lại, chúng ta tạo một mũi bông dâu. Đó, mình cũng tạo tiếp một cụm là 5 cánh hoa tương tự giống như cánh hoa thứ nhất vậy nha. Đó, rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc 3 mũi móc xích, hạ xuống tại cái chân móc này một mũi trượt. Đó là mình đã tạo được cái cánh hoa thứ nhất rồi. Bắt đầu chúng ta lên tiếp 1 2 3, tạo tiếp tới cánh hoa tiếp theo nha. Đó, tạo thêm một mũi trượt và móc vào đây, tạo một mũi bông dâu và móc 1 2 3, 3 mũi móc xích này chiều cao bằng với một mũi kép nha các bạn. Rồi các bạn móc một mũi trượt. Rồi tương tự như vậy các bạn cũng móc tiếp cho mình tổng cũng 5 cánh ở tầng thứ hai như vậy luôn nha. Rồi móc một mũi móc xích và chúng ta sẽ móc một mũi trượt. 1 2 3. Rồi tương tự như vậy móc thêm cho mình 2 cánh nữa nha. Chúng ta sẽ có một tầng là 5 cánh hoa như vậy. Rồi mình đã móc đến cái cánh hoa thứ 5 rồi nè. Thì cũng tương tự như cái phần tầng ở dưới, thì cái phần lỗ này nó đang rất là bự hà. Đó, rất là bự. Thì chúng ta sẽ xoay, đang cái chân móc ở cánh bên này đúng không? Chúng ta sẽ xoay qua, xoay tới 2 chân móc, 2 cánh hoa nữa nè. Đó, xoay tới 2 cánh này nữa và chúng ta sẽ móc vào đây một mũi trượt, siết chặt lại thì tự động cái phần lỗ này nó sẽ nhỏ lại nè các bạn. Đó, nó nhỏ tròn lại và nó tạo một cái cánh hoa 5 cánh cho mình đó. Rồi thì các bạn sẽ móc thêm cho mình khoảng 3 tầng nữa, 1 tầng 2 tầng ha. Thì các bạn sẽ móc thêm cho mình 1 tầng nữa thì cũng móc chia cho mình là 13 mũi móc xích nữa nha. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Đó. Đây, các bạn mà muốn cái khoảng cách giữa hai cái chùm lá này mà nó hẹp như vậy thì 13 mũi móc xích, mà nó rộng ra chút xíu thì các bạn sẽ móc lên 15 16 mũi móc xích. Đó, mỗi cái phần cánh hoa này nó sẽ cách nhau 9 mũi móc xích nè. Đó, thì các bạn sẽ tự điều chỉnh làm sao cho cái chậu treo của mình nó có cái độ so le, thì các bạn sẽ móc mũi móc xích này nè, ví dụ như 9 10 11 để nó tạo cái độ so le ở cái khoảng này nè cho các bạn nha. Rồi còn cái khoảng mà lên cánh hoa này thì nó tương tự nhau, thì các bạn cứ móc đúng một công thức cái phần cánh hoa là được. Còn cái phần mũi móc xích thì chúng ta sẽ điều chỉnh tùy theo cái chậu treo của các bạn, canh chỉnh. Các bạn muốn lá thưa hay lá dày thì các bạn sẽ canh nha. Đây mình sẽ móc tiếp tới cụm thứ 3.
cũng là 5 cánh, tương tự giống như công thức ở hàng dưới này. Các bạn sẽ móc tiếp 5 cánh cho cái chân móc này luôn nha. Rồi mình đã móc xong đến tầng cánh thứ 3 rồi này các bạn. Đó, các cái khoảng cách đó mình đang phân là nó bằng nhau nha. Rồi khi mà mình treo á, thì mình treo ở trên phần đỉnh này, trên phần đỉnh này thòng xuống nè, cái chỗ mà mình móc 9 mũi móc xích này, đây là cái phần mà chúng ta treo lên đằng chậu, và cái phần đây là nó đang thòng xuống dưới. Rồi thì theo bố cục của mình là mình móc là từ ở trên phần gốc chậu này, cái lá nó sẽ xum xuê nhiều rồi nó tả xuống dưới gốc này là lá nó ít lại. Thì 3 tầng lá này chúng ta sẽ móc là 5 cánh. Rồi đến tầng thứ 4 là chúng ta sẽ móc 4 cánh, và tầng thứ 5 là chúng ta sẽ móc 3 cánh để nó phân bổ từ nó sẽ ít lá xuống. Đó, giống như là cái phần ngọn là cái lá nó sẽ ít hơn phần gốc á. Đó là các bạn sẽ hình dung như vậy để chúng ta tản cho nó dễ nha. Rồi đến cái phần này thì mình sẽ móc lên nè, 1 xích, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Phần này mình tản dài hơn chút xíu cho nên mình móc 15 mũi móc xích nha. Đó. Xong rồi ở cái này mình sẽ tạo là một cụm là 4 cánh hoa thôi. 4 cánh. Thì công thức móc cũng tương tự như cái phần 5 cánh. Nhưng mà chúng ta chỉ móc 4 cánh thôi. Đó. Rồi, các bạn cũng móc tương tự như vậy nha. Chỉ là 4 cánh thôi. Để cho nó bớt ít lá lại đó các bạn. Rồi, đó. Thì các bạn đang móc cánh thứ nhất rồi đúng không? Các bạn sẽ móc tiếp cho mình 3 cánh nữa nha. Rồi, như ở phần này là mình móc 4 cánh thôi nè. Đây, tổng là 4 cánh. Rồi thì các bạn cùng cua cái sợi len qua bên này. Cua lại 2 cánh nha. Để chúng ta móc một mũi trượt. Đó, để siết chặt cái lỗ tròn nó lại, nó không có bị hở nữa. Đây là điểm dừng của mình là 4 cánh. Rồi thì các bạn sẽ chúc nó xuống nè. Thì cái phần 4 cánh này nó sẽ nhỏ nhỏ từ so với 5 cánh. Rồi bây giờ mình sẽ tạo thêm một cụm 3 cánh nữa nha. Rồi thì các bạn sẽ tạo cho mình là 13 hoặc 12 mũi móc xích cũng được, tùy các bạn. Nó có cái độ so le nhau á, để mà mình lên cái chậu treo nó tản cái phần lá nó sẽ nhiều tầng. Đó thì các bạn sẽ canh nè. Rồi như này thì mình móc là 12 mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ tạo tiếp cho mình một cụm là 3 cánh hoa thôi. Đó thì tất cả các cái chùm sợi dây nó treo thòng xuống á, thì ở trên các bạn đều bố cục cho mình là 5 cánh hoa nha. Rồi tới cái chân gần cuối thì các bạn sẽ bố cục là 4 cánh. Và cái chân cuối cùng là bố cục 2 cánh hoặc là 3 cánh tùy các bạn nha. Đó, đây mình đang bố cục là 3 cánh. Rồi, thì nếu mà các bạn muốn bố cục cái phần này 2 cánh thì nó chỉ dừng lại ở đây. Là các bạn chốt lên 2 cánh nha. Rồi, còn đây như mình sẽ hướng dẫn các bạn là 3 cánh, thì mình sẽ móc thêm một cánh nữa. Đó, mình sẽ canh cho cái phần lá của mình nó sẽ từ rậm cho đến thưa đó các bạn. Cho nên cái ý tưởng của mình nó là mình phân bổ nó như vậy. Rồi ở đây 3 cánh thôi thì các bạn cũng cua lại một cánh hoa để chúng ta móc một mũi móc xích này. Cua một cánh hoa móc một mũi móc xích nha. Rồi siết chặt, móc thêm cho mình một mũi móc xích nữa. Xong rồi thì chúng ta sẽ cắt len. Chị đang móc tới cái phần này rồi. Đấy, thì đẩy cái sợi len ra, siết chặt nè. Đó, rồi, đó khi mình chúc xuống á, thì nó sẽ có cái độ so le nhau như vậy. Rồi, ở cái sợi dây mà mình vừa cắt nè, thì các bạn sẽ giấu lên cho mình như sau. Đây, siết chặt nó lại, đó là các bạn sẽ thấy nè, nó không còn có hiện một cái lỗ nào nữa ha. Siết chặt lại, rồi thì chúng ta sẽ giấu lên nó vào trong cái cánh hoa này nè. Các bạn phải giấu kỹ vào đây chứ không là khi mà mình sử dụng một thời gian là nó bị tuột đó nha. Cho lưu ý là bạn phải giấu cho mình khoảng vài chân móc đó nha. Giấu vòng qua vòng lại vài chân móc. Thì như vậy nó mới không có bị tuột cái sợi len ra.
Đó. Rồi đè lên trên đây một sợi nữa, đảm bảo là nó không có bị tuột nha ha. Rồi thì chúng ta sẽ cắt len. Thế là mình đã kết thúc xong một cái sợi dây treo. Đó. Khi các bạn móc xong một cái sợi dây treo này thì mình sẽ cầm ở cái đầu gốc này nè, cái đầu tạo mũi móc xích đầu gốc này, nó sẽ treo từ từ xuống. Đó, các bạn sẽ thấy nó phân tầng nè, nhiều rồi bắt đầu đến ít nè. Thì ở đây các bạn cho bố cục là 3 2 hoặc là 4 3 2. Đó thì bố cục nó sẽ từ từ nó ít ra như vậy nha. Rồi đó, cái chiều dài của cái sợi dây này là khoảng là 17 cm này các bạn. Bắt đầu chúng ta móc tới phần bông hoa nha, tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Rồi móc lên 1 xích, 2 xích, 3 xích, xong 3 mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ ngoắt sợi len móc vào trong vòng tròn ma thuật này cho mình một mũi kép. Rồi ngoắt sợi len móc vào trong cái vòng tròn ma thuật này một mũi kép nữa. Đó là chúng ta có 2 mũi kép chung vào trong vòng tròn ma thuật. Xong rồi các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi móc xích. Xong 3 mũi móc xích rồi sẽ móc một mũi dời vào trong cái vòng tròn ma thuật này. Mũi dời hay còn gọi là mũi trượt đó các bạn ha. Đó. Rồi là mình đã xong cái cánh hoa thứ nhất. Đó, các bạn sẽ hình dung nha. 3 mũi móc xích lên, 3 mũi móc xích xuống, và ở giữa là chúng ta có 2 mũi kép. Bắt đầu tới cánh hoa thứ hai, cũng móc lên 1 xích, 2 xích, 3 xích. Xong 3 mũi móc xích rồi thì các bạn cũng móc cho mình là 2 mũi kép vào trong cái vòng tròn này. 1 kép, 2 kép. Rồi, xong 2 mũi kép thì chúng ta móc là 1 xích nè, 2 xích, 3 xích. Xong 3 mũi móc xích, mình cũng cua lại tại cái vòng tròn ma thuật này, móc cho mình một mũi trượt là kéo lên qua luôn ha. Rồi tiếp tục tới cánh hoa thứ ba, chúng ta cũng lên 1 xích, 2, 3 và tiếp tục móc 2 mũi kép vào trong cái vòng tròn ma thuật này. Rồi hạ xuống 1 xích, 2 xích, 3 xích, cua vào vòng tròn ma thuật này, móc một mũi trượt. Đó, các bạn móc tương tự như vậy cho mình thêm 2 cánh hoa còn lại nữa nha. 1 2 3. Rồi khúc này mình móc nhanh nha các bạn. Một, hai, ba. Xong rồi chúng ta hạ xuống 3 mũi móc xích và rồi chúng ta sẽ đủ 5 cánh hoa rồi ha. Móc một mũi trượt vào ngay trong móc này. Đó, đủ 5 cánh hoa rồi thì các bạn sẽ cắt len cho mình nha. Rồi đẩy sợi len ra và móc cái sợi dây mình vừa đẩy đó xuống tại cái vòng tròn ma thuật này luôn nha. Đấy, kéo xuống. Xong rồi thì các bạn sẽ siết chặt cái sợi len ngắn mà lúc cái vòng tròn ma thuật mình còn chừa nè, siết chặt lại thật chặt để cho cái lỗ của cái vòng tròn ma thuật này nó khép kín này các bạn. Đó, kéo 2 sợi len mình vừa ấy xuống, sát xuống. Rồi chúng ta sẽ cột gút 2 cái sợi len mình vừa siết chặt này lại với nhau nè, để cho cái bông hoa của mình dán qua trong cái chậu treo nó không có bị tuột. Đó, cột chặt như vậy xong rồi các bạn sẽ cắt ngắn cho mình nha. Cắt ngắn cho mình còn chưa ít thôi. Đây, chưa có tầm là
0,1 thôi ha, 0,1 mm như vậy thôi, nhỏ xíu như vậy thôi. Đó, thì chúng ta đã tạo được một cái bông hoa 5 cánh. Móc rất đơn giản mà rất là xinh. Đó, thì mình thiết kế cái chậu liễu treo là cái hoa cánh tròn nở như thế này. Đó, trong một chậu thì các bạn sẽ móc cho mình là khoảng là 3 đến 4 bông hoa như thế này cùng kích cỡ. Đó, để mình trang trí lên cái chậu treo của mình cho nó sinh động và nó có cái phần điểm nổi cho cái phần chậu treo của mình nha. Xong rồi các bạn sẽ chuẩn bị cho mình tổng có là 5 sợi để chúng ta hoàn thành một chậu treo. Sợi đầu tiên thì các bạn sẽ móc tổng chiều dài là 23 cm, sợi 2 là 21 cm, sợi thứ 3 là 20 cm và hai sợi cuối cùng là tổng chiều dài 19 cm. Đó, các bạn sẽ làm chiều dài nó có độ so le nhau từ thấp đến cao hoặc từ cao đến thấp, và tổng cho mình là 3 chiếc bông hoa để mình trang trí đủ trên một cái chậu treo. 5 sợi dây và 3 bông hoa các bạn nha. Các bạn phân bổ chiếc lá trên sợi dây nó cũng so le như video mình hướng dẫn ở cái sợi đầu tiên đó các bạn. Đó. Xong rồi các bạn sẽ tổng chùm hết 5 sợi lại, nhưng mà chúng ta sẽ xếp so le nhau nha. Sợi dài các bạn sẽ xếp so le với sợi ngắn để mà khi lên chậu treo nó mới có độ so le, nhìn nó mới có cái sự cân đối tự nhiên, nó không có bị một bên dài một bên ngắn. Xong rồi thì chúng ta sẽ lấy cái phần mặt đất nè để mình bắt đầu mình khâu vào trong phần mặt đất để ráp vào trong phần thân chậu. Rồi trước tiên là các bạn sẽ luồn cái sợi dây mình vừa móc dư nó xuống phía dưới mặt đất và luồn tất cả 5 cái sợi lên ở trong cái dây treo xuống phía dưới mặt đất hết tất cả luôn. Đó, các bạn luồn hết qua cái vòng tròn của mặt đất. Sau rồi các bạn sẽ điều chỉnh rút ngắn để cho toàn bộ cái sợi dây á đẩy hết cái chiếc lá nó nằm ngay cái phần mặt đất luôn. Thầy đẩy hết tất cả. Xong rồi các bạn sẽ điều chỉnh sợi dây dài, sợi dây ngắn nha. Sợi dây nào dài thì các bạn sẽ rút cho nó ngắn, cho nó vừa. Còn sợi dây ngắn thì các bạn sẽ điều chỉnh cái chiếc lá sao cho nó cân đối. Đó, mình muốn chỉnh sợi dây dài ngắn thì mình sẽ chỉnh tại vị trí này nha. Rồi, đó, mình sẽ kéo xích ra xích vô chút xíu. Đó, trên cái phần gốc á, mình sẽ để nó khoảng là 2 sợi dây nó có chiếc lá ở trong phần mặt đất. Còn toàn bộ còn lại thì mình sẽ điều chỉnh. Rồi, chúng ta sẽ tách ra làm 2 cụm, một cụm là 3 sợi để chúng ta cột cút lại với nhau thôi là được. Đó, các bạn chỉ cần cột cút lại 2 lần như vậy là chúng ta đã cố định cái sợi dây với phần mặt đất là không có bị tuột. Rồi, bắt đầu chúng ta sẽ sử dụng kim móc, kim khâu len các bạn. Là chúng ta sẽ khâu cái phần mặt đất và phần thân chậu vào nữa là chúng ta hoàn thành nha. Đây, các bạn sẽ cho kim khâu lên, luồn sợi dây qua. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ khâu từng chân móc. Đây, các bạn sẽ cho hết cái sợi len thừa nó đi vào trong phần thân chậu luôn. Rồi, bắt đầu một chân ở phần chậu. Đó, các bạn nhìn kỹ nè. Một chân ở phần chậu chúng ta sẽ khâu với một chân ở phần mặt đất nha. Đó, cứ như vậy các bạn sẽ cứ khâu đều cho mình hết tất cả các cái chân móc, đừng bỏ sót chân móc nào cả. Rồi, cứ như vậy các bạn khâu đều nha các bạn. Khâu đều cho mình cho đến chân cuối cùng luôn ạ. Đó, các bạn khâu hết chân cuối nha. Rồi mình đã khâu hoàn thành xong đến chân cuối. Các bạn sẽ dặm thêm một chân nữa để cho nó có độ chắc. Và chúng ta sẽ giấu lên cái phần mặt đất nha. Đó, giấu lên khoảng tầm 2 đến 3 mối móc để cho cái sợi dây nó khỏi bị tuột các bạn. Rồi, xong ha. Rồi mình cắt len nữa là xong các bạn ha. Rồi, đó, mình có được một cái chậu treo nó ra hình dáng rồi này các bạn. Đó, các bạn cứ canh chỉnh như thế nào thì tùy theo các bạn, sợi ngắn sợi dài so le như thế nào đó cũng được nha. Rồi, bắt đầu chúng ta sẽ lấy cái bông hoa ra để mình trang trí trên phần chậu. Thì mình chỉ có 3 bông hoa cho 5 sợi dây, cho nên là các bạn sẽ tản ra nha. Cái sợi nào có chiều dài thì các bạn sẽ cho một bông hoa. Rồi mình cho vuốt keo vào ngay cái sợi len mình cắt thừa đó các bạn. Đó, vuốt một đường keo thẳng thôi, đừng có cho keo nó lan hai bên, một đường keo thẳng. Rồi các bạn sẽ đưa cái sợi dây treo đây, chúng ta sẽ ịn vào đây, rồi ịn thẳng vào trong cái sợi dây treo,
ngay cái đường mình cho keo đó. Giữ 1 phút cho nó khô keo các bạn, giữ chặt cho khô keo nha. Đó là mình đã dán xong một cái chiếc lá, một cái sợi lá đầu tiên cho một bông hoa. Đó là một sợi. Đó, rồi thì các bạn sẽ dán tiếp cho mình thêm 2 sợi nữa. Thì các bạn sẽ canh là một sợi ở giữa, một sợi ở dưới gốc và một sợi ở đọt. Đó, các bạn sẽ canh 3 vị trí khác nhau cho 3 cái bông hoa. Và nhớ lưu ý là lúc dán là các bạn phải cắt ngắn cái sợi len đi các bạn nha. Để khi mà mình dán cái sợi len thừa này nó không có còn bị lòi ra nữa. Các bạn nhớ là cho keo ở một cái đường thẳng thôi. Và vừa đủ, vừa nhỏ, vừa đủ để mà đưa vào cái sợi dây xích của cái màu xanh. Đó, chỉ cần ấn vào thôi là giữ chặt khoảng 1 phút thì cái bông hoa của mình nó sẽ dính chặt luôn. Đó, rồi các bạn sẽ bố cục thêm một cái bông hoa nữa ở một sợi dây treo khác, vị trí nhau. Đó, nó nằm so le nhau các bạn. Rồi, các bạn cứ dán tương tự như vậy cho mình nha. Rồi, thế là mình đã dán xong rồi, đã hoàn thiện rồi đó các bạn. Rồi, thế là mình treo ở góc học tập, cửa sổ hoặc là trên chiếc ô tô cũng rất là xinh. Rồi, thì các bạn thấy video này hay nhớ cho Liệu xin một like với nha. Và để lại phần bình luận bên dưới. Nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ thì Liệu sẽ trả lời bình luận để các bạn hoàn thành xong cái mẫu chọc treo này nha. Bye bye, see you.